相啊，没有什么好处。这个师傅啊，无论到个什么地方，无论到什么地方，都给人很多麻烦。什么麻烦呢？就是叫人呢，很忙的，没有闲着的时候，没有睡觉的时候，没有吃饭的时候，你看这个要紧不要紧？在美国金山寺，一天到晚呢，是忙得不得了，把这一些个西方的人呢，给弄得手忙脚。Okay, good evening, everyone. Kính chào quý vị. Tonight is the first night we have a Dharma talk of our Phổ Chí, year in Phổ Chí. Đây là buổi tối đầu tiên của cái Phật thất chúng ta. Welcome to all of you. Hoan nghênh quý vị tới tham dự. We're glad that you're here. Rất là vui vẻ khi có quý vị tới đây. So many of you come from so far away, and we hope that to work hard to make it worth your while. Các người tới từ xa tới, chúng tôi sẽ cố gắng làm mọi cách để mà cho xứng đáng thời giờ của quý vị. What we are practicing is so far started practicing is the Pure Land Dharma Door, the American Pure Land Dharma Door. Chúng ta đang bắt đầu tu cái pháp tịnh độ của xứ Mỹ này. It originated from my Chinese master, Master YongHua. Học cái pháp từ ngài Tiên Hóa. Learn. When I was a novice over there, lúc thầy học sa di ở đó, I was stationed at Northern California, in California only. Học được huấn luyện ở Cali này, Northern, Southern, for 3 or 4 years, tu 3-4 năm ở vùng Cali này. And we did everything, but we didn't learn much. I didn't learn much about the Pure Land Dharma Door. Nhưng đều học đủ thứ hết á, nhưng đều không có học gì về pháp môn tịnh độ hết. It's because my master wouldn't allow his disciples to do a 49-day service in the seated 10,000 Buddhas. Tại vì cái Vạn Bậc Thanh không có được phép làm 49 ngày. I found out later. Thank you very much. And then, I went down to Southern California in Long Beach Monastery for 2 years. Xong xuống chùa Long Beach 2 năm. And they couldn't do 49-day service either. Và không được làm 49 ngày luôn nữa. So I practically didn't know anything about Pure Land Dharma Door until
I got in trouble and they exiled me to Canada, in Calgary, Canada. Rồi thầy không biết gì hết á, cho tới khi mà lộn xộn thành bị đuổi ra khỏi qua Canada to bên Calgary. And that's where, lo and behold, I learned about Pure Land Dharma Door. Đó mới được that temple. They actually were doing the 49-day service. So the first time in my life, I learned how to do it. Thành ra lần đầu tiên mà thầy trong cuộc đời mới học cái pháp 49 ngày của Ngài Tuyên Hóa. And then amazingly, there in that temple had a lot of Chinese from Hong Kong descent. Cái chùa đó có nhiều cái người Hồng Kông lắm, gốc Hồng Kông. And I was there for about 6 months, tới đó khoảng chỉ 6 tháng. And every month a Chinese person would come in and request either a 49-day service or the rebirth plaque. Rồi mỗi tháng có người vào thỉnh cái 49 ngày hoặc là cái pháp cái bài vị bản sanh. That's how I learned about the Pure Land Dharma Door. Lúc đó thầy mới học được cái pháp 49 ngày. Vậy là ngày pháp bản sanh của Ngài Tuyên Hóa. And then because my master didn't really elaborate that much on the Pure Land Dharma Door at all. Ngài Tuyên Hóa ít giảng về cái pháp môn tịnh độ. However, as typical of his teachings, it's spread out in all of his teaching. Thì như Ngài Tuyên Hóa nói vậy đó, là dài như vậy đó, là Ngài giảng những cái pháp, tất cả những pháp ở mọi nơi. You know why is that? Quý vị biết tại sao? Why is that? Why is that? Xin thôi. Why is that he speaks something and all of a sudden he would throw in a one or two sentences about the Pure Land Dharma Door or one or two sentences about Chan and so forth. Ngài Tuyên Hóa nhiều khi Ngài giảng pháp, giảng kinh, rồi thỉnh thoảng Ngài thảy ra 1-2 câu về tịnh độ, 1-2 câu về thiền. Why is that? Anyone knows? Có ai biết không? No one? Wouldn't you rather have, he said, today I be speaking to you about the Pure Land Dharma Door, like you Westerners would like to have. Yes? You want to have a lecture on a certain topic. Yes? Như người Tây phương quý vị, đời nay quý vị muốn nghe là cái pháp có một cái chuẩn bị bài nói đàng hoàng, nói một cái đề tài đàng hoàng, right? It's just the same thing. My students asked me to prepare this week's lecture on Pure Land based on topics. Giống như học trò thầy yêu cầu thầy chuẩn bị những cái bài nói này về những cái đề tài của tuần này. Okay? Talk about Pure Land, talk about reciting Buddha's name, talk about how to get there, and so forth, and so forth. Những đề tài chẳng hạn như là tịnh độ là gì, làm sao mình tới đó được, 49 ngày là gì. And I said, I don't know. I want to keep it vague. Thầy nói không, thầy muốn để nó mơ hồ. Just like more detail my master's teaching, nó rõ hơn Ngài Tuyên Hóa một tí. But anyway, why is that? Tại sao như vậy? The Dharma is never fixed. Cái pháp nó không bao giờ nó cố định hết. The Dharma is only in response to you. Cái pháp nói là để đáp ứng nhu cầu của quý vị. Okay? So that the Dharma is very lively. It only is spoken in order to address your needs. Tất cả cái pháp đại thừa mình là nói để đáp ứng nhu cầu của quý vị. Okay? It's not meant to be a lecture. Không phải là một cái lời ấy. You want a lecture, go to the university. Muốn học một cái lớp học thì tới trường đại học mà học. This is about what can the Dharma do for you. Cái này, những cái buổi pháp này là nói cái pháp này nó có lời gì cho quý vị, nó có thể làm gì cho quý vị. Does it make sense? So what happened is that my master
when he started teaching about the Pure Land, when he taught the Pure Land Dharma doors, vì vậy khi ngài Tuyên Hóa khi mà ngài giảng về cái pháp môn tịnh độ đó, he spoke a little bit about some of the fundamentals, giảng về những cái đại khái về pháp môn tịnh độ. There's a small booklet that when they prepared, when they went up to Oregon to do a week of Buddha recitation, ngài lên cái tiểu bang Oregon tổ chức niệm Phật in a farm area, lots of mosquitoes. Niệm Phật một tuần ở trong cái nông trại. So they put up a tent and then they stayed there for a week to recite the Buddha's name. Lợp lên cái lều xong rồi niệm Phật cả tuần. So he explained a little bit about the Pure Land Dharma door. Ngài giảng sơ về pháp môn tịnh độ. And then, so that's some of the basics. But then the advanced part, như là cái phần cao, okay, he didn't explain it at all. Cái phần pháp cao của pháp môn tịnh độ, ngài không có giảng ở đó. Not during that week. Why is that? Tại sao như vậy? I just told you. Because the disciples there are two levels too low. The Hưng disciples, the Go disciples level is too low. Tại sao vậy? Tại vì cái trình độ của họ Hằng quả thời đó mà ngài Tuyên Hóa giảng đó, trình độ thấp quá. You cannot explain the PhD level to some elementary school children. Giảng về pháp môn, về cái trình độ của tiến sĩ mà giảng cho con nít sao nó hiểu được. You see? So that's why the teaching is usually spread out throughout his all his explanations of sutras. Ngài Tuyên Hóa hay giảng nhiều lắm. He explained the advanced part about Pure Land Dharma doors just like that, here and there. And so that's why you have to listen to all his teachings to be able to hopefully catch them. Anh phải học, phải nghe tất cả những lời giảng của ngài Tuyên Hóa mới có thể thâu thập được tất cả pháp môn này. And unfortunately, it's a shame that all his teachings are not made available. Rất tiếc là những cái lời giảng của ngài Tuyên Hóa không có thông dụng. Because his disciples decided to keep it for themselves. They don't allow us to access it. They don't allow outsiders to access it. Rất tiếc là học trò của ngài Tuyên Hóa muốn giữ lại cho tụi nó, không muốn cho người ngoài học biết những cái pháp này. I'd love to learn more about what he has to teach beyond what's published out there. Thì muốn có những cái tài liệu mà họ chưa đăng lên, họ chưa dịch ra, rất là tiếc. Anyway, so you have to get by with what we understand. Nên chỉ chia sẻ cái việc các mình biết thôi. I call it American Pure Land. Thầy gọi là cái pháp môn tịnh độ. It's because I find that his Pure Land Dharma door is too Chinese. Tại vì thầy thấy các ngài Tuyên Hóa giảng pháp môn tịnh độ đó, nó hơi thiên về cái nhu cầu của người Tàu. So he addressed the needs of the Chinese descents, less so of the Western or the modern days Buddhists. Ngài giảng về cái nhu cầu của người Tàu, nhưng đều thầy thấy cái nhu cầu thời đại này của tuổi trẻ thời đại này, cái văn hóa Tây phương, cái nền giáo dục Tây phương này, not quite the same way that we Westerners, Western educated people would like to hear, like to have explanations. But in all fairness, I will tell you that my Pure Land explanation, Pure Land Dharma door understanding is still within what he explained in Chinese only. Mà thành thực nói cái vị đó, cái sự hiểu biết của tịnh độ của thầy đó, nó vẫn nằm trong cái phạm vi của pháp môn tịnh độ của ngài Tuyên Hóa. I feel that maybe one day that people will recognize that and recognize him
as the last Pure Land patriarch, because his Pure Land is incredibly advanced. A lot more that's been published by his own disciples. Hy vọng trong tương lai cái người Phật giáo sẽ công nhận Ngài Tiên Hóa là một cái tổ sư của tịnh độ cuối cùng mình biết được. Tại vì cái pháp tịnh độ Ngài rất là cao minh, very very advanced, cao minh hơn là cái người đệ tử của Ngài đã dịch ra và đã sao chép ra. It's unfortunate. It's not being recognized, transcribed into Chinese, and certainly translated into English and other languages. It's a shame. Rất tiếc là họ không có được nhận ra cái đó. Okay, so it's up to us to help elaborate a little bit more. Thành chúng ta sẽ cái việc chúng làm tu hành. So even though we small group of us today, mặc dù chứ ngày hôm nay chúng ta vài chục người tới đây, nhưng đều our Dharma, we are sharing we will elaborate more on the Pure Land Dharma door that came from Master YongHua. Chúng ta sẽ nói những pháp tịnh độ này gốc nó vốn từ Ngài Tiên Hóa. Okay? Not mine at all. All I do is I understand what he taught, and I would put them in massage and put them in the Western educated perspective. Okay, like I am, like I was. Còn cái pháp này không có gì lạ hết đó. Nhưng đều thầy chỉ trình bày cái hiểu biết của pháp Ngài Tiên Hóa về tịnh độ Ngài Tiên Hóa cho quý vị về cái phương diện người Tây phương thôi. All right, sounds good. All right, there's so many of you from different background, different levels. Mỗi người có ngày đây có nhiều người trình độ khác nhau, cao thấp đều hết. And from low to very high, and from very Asian to very Western. Có thể từ Âu Châu cho tới người Á Châu, from tiny to troublemakers and loud and tiny troublemakers to very calm and happy, about to die people. Từ trẻ tới lớn luôn nữa. All right. So feel free to ask questions about anything that bothers you and that intrigues you. Yêu cầu quý vị cái thoải mái mà hỏi bất cứ lúc nào, anytime, anything. All right. That's our style. It's because when I was there at my master's temple, I had so many questions because I'm a very curious person, but they would not reserve enough time for us to ask questions. When I was able to sneak in a question, I was met with blank stares, or the answers, I don't know. Lúc đó mà thầy ở đó trong đạo tràng Ngài Tiên Hóa thì họ bỏ rất ít thời giờ để mà trả lời cho chúng ta. Xong rồi trả lời, hỏi được một câu thì người ta không biết trả lời, thành thầy bực mình. I was very, very disappointed, actually. So now it's my turn to speak Dharma. I made sure since day one that we have plenty of time and you have plenty of opportunities to ask me questions. Thành khi mà thầy bắt đầu hoằng pháp, Ngài Tiên Hóa ra định đó, thì thầy cố ý là bỏ thời giờ cho quý vị hỏi, lúc nào cũng được, câu gì cũng được. So most of my lectures are usually unprepared. No way to prepare for how crazy your mind functions. Thành ra cái phần lớn thì nó pháp toàn là nó ít sửa soạn lắm, tại vì không thể nào chuẩn bị cho tất cả những cái đầu óc mà abnormal like some of you. Nhiều người cái đầu óc cái vị nó hơi bất thường một tí, không thể nào chuẩn bị được. All right? All right. So what is this Pure Land here? You have a question already? Green? My God, so soon? Green. Whoa, sorry. Hello. It's a little bit off topic, but I'm really curious.
I looked at all the audio tapes of Great Master YongHua's Dharma Sutra lectures on the DRBA website. They're all from early 17th, late 60s, like all the great sutras all Yes. were spoken back then. Yes. So I'm really curious, what did he speak towards in the next 20 years? I think he was still speaking dharmas every day or very often, right? I'm not sure. The question, câu hỏi là những cái video Ngài Tiên Hóa, những cái băng Ngài Tiên Hóa là dẫn kinh từ 1960, 1970, rồi sau đó mấy chục năm sau biết Ngài giảng gì. I have no idea. Okay, most of my tapes are also from the 60s and 70s. Okay, thầy cũng vậy. And I have no idea what he did until in the next 20 years until he died in 1995. Okay, thầy không biết Ngài làm gì tới 20 năm sau cho tới khi mà Ngài chết. But when I met him, he was very, very sick. I met him in 1994. He was very sick. And he only lived for 4, maybe 6 more months, and then he died on me. Okay. Lúc thầy gặp Ngài là lúc 1990 mấy đó thì Ngài rất là bệnh. He was on his last leg and he's dying. He's a very frail monk. And you look at his face, he may be thin, but he showed no pain, no affliction whatsoever. He's so happy, has the same happy face. I still remember. Lúc đó thầy tới thăm Ngài thì Ngài mặc dù ốm, rất là da bọc xương. He was skin and bones back then. He's dying. Nhưng đều da bọc xương mà cái miệng lúc nào, mặt khi nào cũng tươi, lúc nào rất là từ bi, so kind and compassionate. That's how I always remember him, except when he yells at me. Thành ra thì nhớ những cái hình ảnh đó, trừ những cái lúc mà Ngài mắng nhiếc thôi. Okay. Actually he's very pleasant to me. He's very pleasant when he's when he is with a lot of people. Lúc Ngài rất là từ bi khi nhiều người. But privately with me, that's a different story. Mỗi lần mà dạy thầy riêng thì nó không có gì vui vẻ. Not very happy moments for me. So what did he teach? I'm not sure. Không biết Ngài dạy cái gì. But I imagine that because he taught most of his Dharma is in the 60s and 70s already. Tại Ngài đã giảng những cái đại pháp Ngài tới 60 đến 70. And what happened is that a lot of his teaching are very, very advanced. Những cái pháp nó rất là cao. Okay? And after that, I feel that he has to wait for his disciples to catch up. Rồi sau đó Ngài phải đợi thầy nghĩ, because I come from a teacher's perspective. I'm only making deductions right now. Thầy chỉ đoán là thôi. Okay. He had to wait for his disciples to catch on. Okay. Ngài dạy nhiều quá. Thành ra, for example, he explained about Shrangama Sutra and it's very advanced chant Dharma. Thì Ngài giảng về kinh Thủ Lăng Nghiêm là cái kinh về thiền. I don't feel that any of the Hưng disciples understand the level of Shrangama Sutra that he explained. Okay. Thầy không tin rằng những cái đệ tử họ Hằng xuất gia của Ngài Tiên Hóa hiểu được cái trình độ mà Lăng Nghiêm mà Ngài Tiên Hóa giảng. So he's so far ahead of them. Quá cao đi. Okay. So that for him he's nothing left for him to explain. Không có gì để mà giảng thêm cho họ nữa. Until someone who is a higher level would come around. Cho tới khi một người khác có trình độ cao hơn tới, then he'll have more reason to explain to them. Otherwise, the rest of us can simply look at study and investigate what he explained already. Thành ra trừ phi cái trường hợp cao hơn mà tới đó thì Ngài mới giảng, còn nếu trường hợp thấp hơn thì
Chúng ta chỉ cần nghiên cứu sách của Ngài là đủ rồi. Okay? And so later, because at the very beyond what he explained, I feel những Ngài đã giảng rồi, he would then have to spend time training individuals. Lúc đó bỏ thì giờ sau giảng kinh rồi là cái lý. So he explained about the principles. And then he spent a lot of time explaining how the principles apply to the individual disciples, individual cultivators. Thì sau này có cái lý rồi, giảng lý rồi, thì bỏ thì giảng cái cách mà tu những cái lý đó. Okay? And that the way to apply those principles, how to cultivate those principles, are actually, I feel, is done by him individually to each of his disciples. Thì giảng cái đó, cái sự là phải giảng cho mỗi người đệ tử. So, for example, those famous 3 steps, 1 bow monks, they listened to his teachings in the 70s and 60s, but as they were bowing, they still listened at night, and he would then elaborate for them. That's how they became enlightened. Thành những cái người đệ tử mà tam bộ xuất bái, nhất bái của Ngài Tiên Hóa đó, thì ban ngày họ lại, ban đêm họ nghe kinh, họ nghe giảng kinh của Ngài, nghe băng của Ngài, và mỗi khi gặp thì Ngài Tiên Hóa giảng thêm cho họ biết how it applies to their actually bowing pilgrimage. This is when they bow on the street. Okay, what they did is against the principles of the teachings. That's how he corrected them. That's how they eventually became enlightened. Thì lúc mà những cái nhóm đó họ tu đó, họ lại ở đường đó, thì họ cách hành dụng công của họ trật nó đi ngược lại cái lý mà Ngài Tiên Hóa giảng trong kinh, trong những cái bài pháp, thành ra Ngài phải sửa cho họ biết. Okay, so the point being that he spent a lot of time correcting his disciples. Ngài nghĩ thời đó 20 năm Ngài bỏ rất nhiều thời giờ sửa cho những cái người học trò cho họ. And that's how a lot of them became enlightened. Bởi vì rất nhiều người đắc giác ngộ. All right? So I feel that's what happened. Okay. Beyond, at a higher level, it becomes more and more individualized teachings. Tới trình độ cao rồi đó, thì cái sự huấn luyện đó nó rất là chính xác cho mỗi cái cá nhân của quý vị. Mahayana training is individual teaching, guidance. Cái đại thừa mình đó là dạy cho mỗi người. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? All right. So why do we want to go to the Pure Land? Tại sao mình qua Tây phương Cực Lạc? The Western Pure Land is really the best place you can be in this universe for the Buddhists and non-Buddhists. Cái Tây phương Cực Lạc là cái cõi mà rất là lý tưởng cho tất cả mọi chúng sanh trong cái thế gian này. Okay. For us in this higher world, the Pure Land is one of the countless worlds in this universe. Cái Tây phương Cực Lạc là một trong vô lượng vô biên cái cõi cái thế giới trong cái cõi vũ trụ này, cái pháp giới này. And the sound world where we are, our world, also one of them. Và trong cái cõi Ta Bà này, một cái thế giới luôn này. So our world is our world, and Western Bliss Pure Land is 10 billion worlds away from us to the West. Okay. Cái cõi Ta Bà này ở đây á, thì cái cõi Tây phương Cực Lạc là 10 tỷ cái thế giới mà cách về phía Tây. All right. What's the difference? The difference between here and there is that here, there is no suffering whatsoever. Cái Tây phương Cực Lạc là không có cái khổ sở.
Why do we have suffering here inside our world? Tại sao mình có cái khổ cõi ta bà này? Because of we are suffering from greed, anger and stupidity. Chúng ta khổ cõi ta bà này tại chúng ta còn cái tham, sân và si. Okay? As long as you have greed, anger and stupidity, you are suffering. Quý vị còn tham, còn sân, còn si thì sẽ còn khổ. Whereas once you make it the Western Bliss Pure Land, một khi quý vị qua Tây Phương Cực Lạc, there's no greed, there's no anger, there's no stupidity. Bên kia không có tham, không có sân, không có si. Therefore, it's always blissful. Ở bên kia nó luôn luôn rất là an lạc. There's no suffering whatsoever. Hoàn toàn không khổ. All right? Over here, we are subject to greed, anger, and stupidity. Ở cõi tam bà này chỉ có tham, không có sân, không có si. And what's the problem? When you're greedy for food, tham ăn. Anyone? Tomorrow, by the way, Korean feast. Ngày mai có biệt tiệc đồ ăn Đại Hàn. I hope you eat tomorrow without being too greedy. Ăn như là quý vị mai đừng có tham ăn quá. We are greedy for food, we are greedy for money. Ở đây mình tham ăn, tham tiền. Greedy for fame, tham danh. And every time we're ready for that, when we have a strike of a thought of greed, mỗi lần chúng ta khởi lên một cái niệm tham, what happens? We're creating a seed for us to fall to the three evil paths. Mỗi lần quý vị khởi một cái niệm tham như vậy, quý vị tạo cái chủng tử để sau này quý vị đọa tam ác thú. Okay? What more specifically, when you have a thought of greed, you're creating a seed for you in the future, whether at the end of this life or in future lives. Mỗi lần quý vị khởi một cái tâm niệm tham, thì quý vị tạo một cái chủng tử cho tới cái cuộc đời này hoặc cuộc đời sau. Khi quý vị mãn phần đó, cuộc đời này. For example, many of you, many of us will, because of that, those greed seeds will make us fall to the hungry ghost realms at the time of death. Một khi quý vị có những cái chủng tử mà tham như vậy đó, thì quý vị trong tương lai sẽ đọa xuống làm ngạ quỷ khi mà chết. Okay? Yes, question in the back. Yeah, relax, chiến thôn. You're supposed to be scanning them, not scanning me. Yes, orange. What happened? Just move a little bit. Just from having a thought, or you can go to ghost realm, or you have to take action. Because I thought hard to believe, isn't it? Yeah. Yeah, for Westerners, wait, really? One thought? I will fall to a ghost? I will become a ghost? Absolutely. Isn't it scary? Hard to believe. That's why you Westerners can't take it. You Westerners, it's not true. Forget it. It's okay. You believe or not, it doesn't matter. You still have a chance to become a ghost. Người Tây Phương hỏi, làm sao một cái tư tưởng có thể làm quỷ được? Thầy nói, tin phải truyền quý vị. Bởi vì người Tây Phương khó tin chuyện này. Làm sao một tư tưởng khởi làm quỷ được? Thầy nói không tin cũng sao hết đó, vẫn có cơ hội làm quỷ như thường. Okay?
Oh no, we're not going to have time for me to progress in my lecture. Yes, internet has a question now. How do we get to the Pure Land? In other words, how do we ensure rebirth in the Pure Land this lifetime? Okay, that's lecture number 7. Sao mình tới Tây Phương Cực Lạc? Can I finish the ghost thing first? Please. You make it jump too much, then you ask about lecture 7 and have nothing to talk about the rest of the days. Hỏi làm sao mà tới Tây Phương Cực Lạc được kiếp này? Thầy nói đợi tí xíu được không? Cái này là cái bài nói giảng ngày thứ 7, ngày thứ 8. Maybe the 8th day, I don't remember. But give me some time, huh? Okay, to look it up. Cho thầy thì giờ thì chuẩn bị một tí. Okay, what about thoughts of anger? Còn cái tư tưởng mà nóng thì sao? You would fall to the hells. Sẽ đọa xuống địa ngục. Okay? You create the seeds for you. In the future, when those seeds mature, you fall to the hells. Một cái tư tưởng mà nóng thì tạo cái chủng tử để trong tương lai quý vị khi mà chủng tử nó thành thục, quý vị sẽ đọa xuống địa ngục. What's the difference between the hungry ghost and the hells? Khác biệt giữa ngạ quỷ với lại địa ngục là sao? Hungry ghost, you're always hungry. Lúc nào cũng đói vậy sợ. You cannot find food to eat. Kiếm đồ ăn được. You're hungry, you're thirsty. Okay? Vừa đói vừa khát. What about the hells? Địa ngục là sao? Oh, that's much more special. Địa ngục nó rất là đặc biệt. That's where you'll be tortured. Never mind. Quý vị sẽ bị tra tấn. Okay? They will torture you to death. Tra tấn quý vị chết. Okay? Depending on your offenses, their corresponding hells to make you undergo your retribution. Có những cái loại địa ngục khác nhau để tương ứng với cái nghiệp của quý vị. Okay? So there are all sorts of hells that will allow you to undergo all kinds of tortures. Thành ra đủ cái loại địa ngục để mà tra tấn quý vị. The hells are known places to be. They create all the torture instruments of the world. Những cái dụng cụ tra tấn là từ cái địa ngục mà nó chế ra. Okay, so far so good. Now, some people seems to indicate, I don't believe it. Nói các bạn không tin. Okay. Có người nói, one of the questions that gentleman seems to say, I don't believe. How can I have a thought and I would fall? It seems unfair. It seems to be unreasonable. Sao một cái tư tưởng khiến mình đọa xuống được? Okay. Yes, sir. Orange. I believe, but it's just I didn't know that, and it's just. You didn't know that. You believe, but you didn't know. So you don't quite believe. I did. Don't have to be polite. My disciple was very blunt with me. He said, I don't believe. Yeah, well, I'm American. I'm very. You always say that the Americans are very gullible, so I believe, but I didn't know that before. So you're so gullible. Yeah. The Asians are not like that. Okay. You'll find out for yourself. What happens is when you go to the hells, for example, right before you enter the hell's area, the hell's realm, you get to the entrance of the hells, and then just before you enter the hells, you then understand yourself what karma you created that destined you to enter to this hell. And then, since you don't believe me tonight,
maybe in the future when you're about to enter the house, and my image will appear in front of you and say, I told you so. Thầy nói có người địa phương nói hơi khó tin, thầy nói đương nhiên khó tin rồi. Chẳng hạn như quý vị trước khi mà đọa địa ngục á, trước khi mà đi vào cái ranh giới của địa ngục á, thì lúc đó quý vị biết cái tinh thần quý vị sẽ biết rằng tại sao tôi vào cái địa ngục này. It's very fascinating. Just before you enter that particular hell, you know why, which karma you created that brought you there. Là sự thật á. Trước khi vào cái địa ngục nào đó là cái tâm thần quý vị sẽ biết cái nghiệp mình đã tạo gì đó trong quá khứ để khi mình đi vào cái địa ngục này. Okay? It's kind of cool. Nó rất là đặc biệt. Alright? But what does it have to do with you? Tại nó có liên quan gì tới quý vị? Why is that you have a thought agreed for Korean food tomorrow? I'm so hungry talking about it already. Thầy nói chừng cái bữa tiệc đồ ăn đại hàng ngày mai thầy hơi đói bụng. I'm a little bit hungry. Is there anyone hungry? You've been working so hard. Oh, you just have dinner. Okay. So what happened is that you have these thoughts of greed, okay, or anger. Let's say this is a recent case. It's kind of interesting. Có cái chuyện mới đây. We have a someone we know in China. From a well-to-do family, the mother was very very sick. Có cái chuyện này là có một cái người bên Đại Lục, người ta rất là bà mẹ rất là bệnh rất là nặng, and was in a hospital for years, the last 3 years. 3 năm vừa qua là ra bệnh viện. And when they contacted us, khi họ liên lạc chúng tôi đó, thì they said that the painkillers no longer work. Thì cái thuốc mà ngừa đau đó nó không còn hiệu dụng nữa. You know, the highest dosage of painkiller they can give to a patient, the morphine and those drug type of things, they no longer work on her. Chẳng hạn cái chất morphine mà để chích vào những bớt đau đó, cái chất mà cái trình độ cái đất mà cao nhất mà có thể chích mà quý vị không có bị nguy hiểm đó là chích mà không còn hiệu quả gì nữa. No effect whatsoever. She still hurts like crazy. Đau đớn vậy sao? Doesn't matter what you do, she still hurts. Đau đớn vậy sao? Okay? And so they contacted us and they said, help. And I said, if the doctor says you're dying, we're not doctors. We don't do miracles. Prepare to die. Prepare for her to go, prepare for next life. Okay? Thì người ta kêu vào hỏi, thầy mới nói là thầy trả lời thẳng thắn, nói tôi rất tiếc, nhưng đều tới trình độ này bác sĩ mà đã bó tay tôi đâu phải là làm gì được nữa. Okay? Thành ra chuẩn bị mà đi cái cuộc đời sau. Okay? Most of us are so preoccupied with this life that we are so ill prepared for the next life. Chúng ta ai cũng rất là lo cái cuộc sống này mà quên lo cho cuộc sống sau. Okay, and I started looking at that, and they tried to ask us to help, and so we said, okay, we help. We try the best we can to help. Nhất định phải giúp đỡ you. So we helped them, but we said practically, realistically, you have to prepare for the next life. Thì chúng tôi khuyên là nên as I look into it, and I asked the daughter, I said, your mom, is she angry? Thầy lúc thầy bắt đầu làm việc thầy mới hỏi là cái người con gái đó, okay, là mẹ cô có hay giận không? He said, oh yeah, my mom is very very angry her entire life. Nói là mẹ tôi cả đời rất là sân si, very very angry. And so I said, no wonder. Thầy nói hơi lạ. No wonder.
I'm sorry to tell you this, but she's on the way to, if we keep it up this way, she's on the trend to fall to the house. Okay. Thì thầy mới nói là nếu như mà cứ tiếp tục cái đà mà cái bà cụ đó có bây giờ đó, okay, thì bà sẽ đọa xuống địa ngục. That's how I saw it. I saw that she's falling to the house. And that's why I said, because she has so many thoughts of anger all day. Tại vì cả ngày cái tư tưởng sân hận nó khởi lên cả ngày luôn. All day. You don't believe me? Tough luck. Không tin ráng mà chịu. Okay? And so anyway, we prolonged her life for a month or so. Kéo dài mạng sống because the daughter insisted on keeping her alive. Người con gái nhất định giữ mẹ mình sống thêm. She so attached her, I cannot let go of my mother. Nói mẹ tôi không thể nào mẹ tôi chết được. She tried everything. She tried Western, Eastern medicine, Qigong, Tai Chi, you name it, whatever you have, voodoo, whatever. Nothing worked. Thì là thử hết tất cả mọi thứ rồi, đủ loại đông y, tây y, đủ thứ rồi, đủ cái loại bùa chú này nọ cũng. And we were the last, one of the last stops. Chúng tôi là chúng ta là người cuối cùng. And so we prolonged her life for a month, kéo dài thêm 1 tháng nữa. And she finally passed away. Rồi sau khi chết, okay. And as soon as she passed away, okay, she was so much happier. Rồi khi mà bà chết một cái đó, thì bà thoải mái sung sướng vậy sao? So I didn't have the heart to tell the daughter that you're torturing your mother by keeping her alive. Thầy không nỡ nào nói với con gái biết được là để bà sống như vậy là đang hành hạ bà, là đau đớn vậy sợ lắm. She was so relieved, okay, that she shed her body. Khi mà cái bà cụ đó mà bà bỏ cái thân được, bà mừng dễ sợ lắm. Bà nói, she was so terrified of death when she was alive, but as soon as she passed away, she was so relieved. Khi mà bà còn sống đó, bà rất là sợ chết. Mà khi bà chết một cái, nhắm mắt một cái rồi, thì bà rất là khoan thai sung sướng. Okay. Isn't that amazing? What you call love, I don't know. Quý vị thấy không? Thương mà như vậy đó. Okay. Anyway, after she passed away, we took care of her 49 day service. Trong thời gian 49 ngày mà bà cụ đã chết rồi đó, chúng tôi lo cho bà. And that's why she was much better off than she was alive. Lo thành ra bà đỡ khổ lắm. And later she went to the Pure Land. Sau này bà đi được Tây Phương Cực Lạc. Okay. So anyway, so we have many cases like that. It's not for me personally. I'm just like you. I said, how is it possible? One thought of greed, one thought of anger would bring you to the make you fall. Thầy cũng như quý vị đó. Lúc đầu thầy cũng thắc mắc tại sao cái tư tưởng mà tham sân si là có thể khiến quý vị đọa được. And I've seen too many cases like that in the past 15 years of working. 15 năm trời thầy dạy. I help many people came to me for rebirth and so forth. And that's when I got to observe. I got to make the connection between for these 3 poisons: greed, anger, stupidity. Okay. Mấy năm qua thầy hoạt động thành là thầy quan sát được khi mà Phật tử tới mà yêu cầu giúp đỡ đó, thầy mới quan sát là vì cái tại sao mà tham nó đọa xuống. Clearly, I've seen so many people who are so angry who would fall to the hells. Okay, and I saw people who were greedy would become hungry ghosts. Okay, rồi thấy nhiều người ta giận, ta đọa xuống địa ngục, có nhiều người ta tham, ta đọa xuống làm ngạ quỷ. I've saw so many cases. So yes, I personally believe the teaching. Cá nhân thầy thì tin cái chuyện đó có đúng thật. All right. So anyway, so when you're greedy, you fall to the hungry ghost realm. Cái vì
lúc quý vị tham có từ tham sân si, tham thì quý vị sẽ đọa xuống làm ngạ quỷ. And that's why earlier in the evening ceremony we did a meal offering for the hungry ghosts. Okay. Thành lúc mà cái công phu tối đó chúng ta có cái mông sơn thi thực đó để nuôi mấy con ngạ quỷ đó. Out of compassion, a Chinese bodhisattva created. They call it an arhat. Actually, this is not an arhat. This is a bodhisattva. Người Tàu nói là ông tứ quả la hán chế cái pháp này, chỉ ra là một cái Bồ Tát. So he invented this mẫn san meal offering to the ghosts that we monks and nuns are supposed to do every single evening at the temple out of kindness and compassion. Thành cái người tăng ni trong chùa theo hệ thống người Tàu đó là tối nào cũng làm cái môn sơn thí thực để giúp đỡ chúng sanh. That's what we do, by the way. That's what we did together this evening. Chúng tôi tối nay chúng ta đã làm như vậy đó. Okay, so our practice, you're coming here, you took part in feeding a lot of hungry ghosts out there. Thành ra tối nay tất cả người tới tham dự đây đó đã cho một số ngạ quỷ nó ăn, nó đỡ khát, đỡ đói. So they have some relief from thirst and from hunger. Okay, it's the multitudes of ghosts found some relief tonight. Một số ngạ quỷ rất là đông đã được giúp đỡ tối hôm nay. Thanks to our practice, nhờ chúng ta tu cái này. Alright? And if they're not fed, mà nếu những con ngạ quỷ nó không có được no đó, they go everywhere to look for food. And that's when they cause trouble for us. Nó đói, thành nó đi khắp mọi nơi, nó kiếm đồ ăn, đồ uống, thành nó tạo cái phiền não, vấn đề cho chúng ta. Is that clear? So they cause trouble, they cause suffering to us. Nó tạo vấn đề, cái khổ sở cho chúng ta. Alright? So that's why the fact that we have greed, anger, stupidity in our mind, and that's why we suffer here in the Sahara world. Nói tóm lại, chúng ta vì tham, vì sân, vì si, thành ra sẽ khổ trong quả ta bà này. Whereas when you attain rebirth of the Pure Land, mà ngược lại khi quý vị đắc vãng sanh của Tây Phương Cực Lạc, over there, no one has any greed, any anger, any stupidity. Ở bên kia đó, không ai có tham, không có sân, không có si. Therefore, it's absolutely no suffering whatsoever. Hoàn toàn không khổ bên kia. Okay? You don't even have to go to work. Không cần phải làm việc nữa luôn nữa. How is that? There's no sangha over there because they don't allow people to beg for food. Bên kia không được có tăng đoàn tại vì không cho phép người ta đi khất thực. Okay? That's work. That's considered work. You go and beg for food. You know, we supposed to stand in front of the house and close our eyes and wait for someone to give us food. If not, move to the next house. And after 7 houses, we get nothing. We go back, become hungry, and complain. This life is too hard. Người xuất gia là phải đi khất thực 7 cái nhà khác nhau, rồi về ăn mà lỡ không cho được đồ ăn gì thì về lầu bầu nó trôi xong cái làng sau tụi nó bận tiện quá, nó không cúng gì tối này mà đói nữa. Now we go hungry today. Tomorrow we go to a different village. Hope they're better. So over there you don't have to work. Bên kia không cần phải làm việc. In fact, the ground is made of gold. Cái đất nó làm bằng vàng. Can you imagine? The ground is made of gold. Đất nó làm bằng vàng. It's no dirt. Không có đất. It's only gold. You don't believe? How is it possible? Sao có chuyện đó được không? I don't know about that myself either.
Thầy không có tin nữa luôn nữa. And then one of our disciples, she's not here tonight. Một cái người ở cái mặt đây, she's my chef, the kitchen manager. Her name is Go Yin. You know her? You met her today, this morning? She one goes around, eat. Và đầu bếp của thầy đó. That's Sean's mother right there. Sean right there. That's her dutiful son right there. She's a disciple of my late Chinese master as well. We are the same level. Cô Quảng Ngân cùng với thầy là cũng đệ tử Ngài Tuyên Hóa. And she came to assist our temple for a long time. Tới chùa giúp đỡ lâu at the Lu Mountain Temple. And her mom used to be alive. Lúc đó mẹ cô còn sống. And she was in a wheelchair. Mẹ cô là phải đẩy xe lăn đi. Every time she came to the temple, she would kind of sit there, not interested in anything. Cái bà cụ đó không có tới chùa ngồi xe lăn để cũng lờ đờ thôi, không thích gì hết đó. But the only time that her eyes perked up, mà lúc duy nhất của bà mà thức tỉnh lại is what? Let me show you. Can I? Okay. I didn't pay attention until one day I happened to do this to someone else next to her, in front of her. I was waving this thing at my disciples. And she said, and she immediately perked up. Your grandmother, Sean. She immediately perked up. I said, what? He said, and she said, and she tried to catch it. Bà đòi chụp cái thầy. I said, no way. Thầy rút lui lại. And I realized she likes $100 bills. Rồi mới khám phá ra bà thích đồng 100. So anyway, after she passed away, sau khi bà qua đời rồi, and Go Yin asked me to help her mother get to the Pure Land as one of the two things she wants to from us. Hai cái chuyện là cô Quảng Ngân chỉ yêu cầu với thầy thôi. One is help her mother go to the Pure Land. Thứ nhất là yêu cầu giúp bà mẹ qua Tây Phương Cực Lạc. So we help her get to the Pure Land, giúp bà qua Tây Phương Cực Lạc. And very quickly, because we prepared her very well. Chuẩn bị sớm, so we got her very quickly, like within a week. Tuần đi được. And because she's very well prepared, thầy đã chuẩn bị từ lâu rồi. And then that night, the mother came back. Tối đó, bà mẹ về lại. Okay. A lot of people who go to the Pure Land would come back and visit their families in the dreams. Okay. Và một số lớn người mà đi hướng Tây Phương Cực Lạc rồi, họ trở về là viếng thăm người gia đình trong mộng của họ. Okay, because they're still very attached to the families. Tại vì họ rất là thương người gia đình của họ. So they came back, they say like, I'm okay, or you okay, you know, I care for you, I love you, and so forth. And then that's the last chance, because then Amitabha Buddha tells them, enough, no more fooling around. Now you have to start cultivating to become a Buddha. Rồi làm một lần nữa thôi, xong rồi Đức Phật A Di Đà mới không cho về nữa, rồi bắt đầu tu. Anyway, the mother came back. Cái bà mẹ cô Quảng Ngân, Go Yin's mother came back. Did she tell you this, Sean? She didn't tell you? Oh my God, you're such a non-believer. She came back. So Go Yin came to me and she told me the story and said, I dream of my mother. Họ nói, tôi mơ thấy mẹ tôi. I said, how does she look? Nói là, bà thấy ra sao?
very handsome, very pretty, very happy. Because when she was alive, she's very sick, not happy at all. Lúc bà sống, bà cụ đau khổ, đau đớn, bệnh hoạn. Về rất là vui vẻ, very happy. And then what else? And then she says, she gave me something. I said, here, take this. Bà nói, cái này cho con đó. And I opened it. And what did I see? Mở ra thấy gì? I will take guesses. Quý vị đoán thấy gì? If you heard the story before, please do not ruin it for me. Quý vị nghe chuyện nào rồi thì nhớ đừng có phá đám thầy. You, no, down. What did the mother give her? Bà mẹ cho cái gì? Huh? What? Come on, make a guess. Money, $100 bills. Trật. So Chinese. Anyone else? What did the mother give her? What? Come on. No guess? Yes. Billy. Red. What? Cooking book. What? Cooking booklet. The joy of cooking. Cooking. No. Shut no one. Yeah. I wish he had given her a cookbook. Oh my God. That's a good idea. For Christmas, we should give her a cookbook. Yes. Orange. 莲花. 莲花. Hoa sen. What else? Anyone else? Huh? No, don't cheat. No, you cannot cheat. You go, no, can I tell? No, she knows the story already. And she's still here. She heard the story several years ago. Nghe câu chuyện là 7 năm trước, 7-8 năm trước vẫn còn ngồi đây. So she's probably believes it. Yes, orange. Praying beads or sutra? Sutras? Or prayer beads? I don't know. Prayer beads? Yeah. You're so boring. You go to the Pure Land, you bring back praying beads, prayer beads. Oh my God. Qua Tây Phương Ngược Lạc mà đem về cái sâu chuỗi. God, these guys lack imaginations. Yes, ma'am, green. Gold? Huh? Gold. Troublemaker. She brought back gold to give Go-Jin. Sean, do you believe? She says, here, there's some gold, take it. You know why, Sean? Because your grandma is very cheap. When she's alive, she's very cheap. She would not spend money on anything. So she went to the Pure Land, pick up some gold as dirt, and bring it back and give it to your mother. Isn't that cool? Quý vị biết thấy rõ ràng không? Cái bà cụ này khi bà còn sống, bà keo kiết dễ sợ, rất là kỹ thiền. Qua bên kia lấy đất đem về cho con mình. So he gave dirt to her own daughter to show her appreciation for sending her to the Pure Land. Thành đem vàng, lấy đất vàng đó để đem về, để bà keo như vậy đó, để cảm ơn đứa con. And they know, by the way, that's why she gave it to her to say, hey, I like you. Thành ra bà biết, bà cho con. And Go-Jin says, no, give it to my sister. I don't want dirt. Còn quả Ngân nó không, đừng có cho tôi đất, cho mấy cô kia. Okay, so it must be true for that woman to give gold to her own daughter. All right, where are we? Time is up. Only a few more minutes. Hết thì giờ, huh? So it's kind of cool. You were there, and you. So that's the housing you have is free as well. Chỗ ở cũng miễn phí. Food comes to you as you like it. There's nothing lacking. Bên kia đồ ăn có thiếu gì hết á. You feel like
beef stroganoff, you have beef stroganoff. Okay, đồ ăn gì? You want kimchi? Có kimchi. Did you enjoy today's kimchi? Oh, I liked it. Yeah. Whatever you want. Okay, whatever is food suit your fancy. Burritos. Huh? You have all kinds of flavor. Đồ ăn đầy đủ hết đó. Okay. All right. So over there you have is ideal condition for you to live. Môi trường nó lý tưởng cho quý vị. Some of you will be so rich that you live in palaces. Những người quý vị giàu có, thành ra quý vị sống trên những cái lâu đài. For monks like us, we probably live on the ground, in huts. With our, người xuất gia chắc là ở trong cái tòa nhỏ nhỏ. All right, depending on your level of samadhis, you have according level of accommodations. Tùy cái trình độ định lực quý vị, thì quý vị có cái chỗ ở nó tương ưng với như vậy. Okay, zero samadhi, cái định lực mà không có định lực, you live on the ground. Quý vị ở trong nhà trệt. Whereas you high level samadhi, trình độ cao hơn, định lực cao hơn, thì you have palaces that actually float in the air. Quý vị sống định lực cao hơn thì quý vị có cái lâu đài ở trong không trung đó. They actually float in the air. Okay? It's kind of cool. Very happy there. Okay? And more importantly, và chuyện quan trọng nhất, okay, in one lifetime you become a Buddha. Và trong một kiếp quý vị sẽ trở thành Phật. Guarantee, chắc chắn. Guarantee. Okay? You're not impressed. You know how hard it is to become a Buddha? Quý vị biết thành Phật nó khó chừng nào không? You look at it, of course. Khi mà nói thành Phật, ai cũng biểu môi nó, chứ cái gì đâu mà ghê gớm. You know how difficult it is to become a Buddha here in this high world? Even Shakyamuni Buddha really had it tough. Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật làm chuyện là hy hữu. Amitabha Sutra says it's incredibly difficult. Nó khó dễ sợ. Okay? And yet you go over there, one lifetime, you become a Buddha. Okay. Ngược lại, qua Tây Phương Cực Lạc, một kiếp là thành Phật. Okay? Never have to suffer again. Không bao giờ khổ. You never be sick again. Không bao giờ bệnh nữa. Ever. Never sick again. Okay? Yes, orange. You say one lifetime because pretty much you don't die? I'm sorry? You say one lifetime in the Pure Land because you live a long time? Yes, long time. Cuộc sống như nó dài dẳng. Very, very long. Okay? And that's why. That's how you can become a Buddha. Thì cái cuộc sống nó dài dễ sợ, dài không thể tưởng tượng được. Thành ra cái vị đủ thì giờ, you have plenty of time to become a Buddha. Đủ thì giờ. Whereas here, right now, we live up to maybe 60, 80, 100 years old. Ta bà này 60 năm, 80 năm, 100 năm là nhiều. And then we die. Over there is so long, it's forever, more or less. Nó lâu dễ sợ. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Lecture, the talk is supposed to be end at 8:30, something like that, right? Because we still have a great transference. Mình phải nói ngừng lại 8:30 tại vì còn có cái đại hồi hướng nữa. It's fantastic, folks. Trust me. All the great bodhisattvas, they all want to go to the Western Bliss Pure Land. Tất cả những đại Bồ Tát đều thích về Tây Phương Cực Lạc. The great bodhisattvas, they have the wisdom. Họ đã có trí huệ. They know better than us. Họ có trí huệ hơn chúng ta. They all want to go to the Pure Land. Tất cả đều muốn qua Tây Phương Cực Lạc. Okay? If you have any wisdom at all, you want to go to the Pure Land. Những người mà có trí huệ
thì phải đều muốn qua Tây phương cực lạc. All of them. Okay? All right, I have 3 more minutes. Any questions? Thế còn 3 phút nữa, có ai muốn thắc mắc gì không? Two more minutes, còn 2 phút nữa thôi. $57, $56. Yeah? Orange. Red. Alo, nhập trưởng hỏi là Diêm Dương có được đi qua bên Tây phương cực lạc không thầy? My husband asked, can King Yama go to the Pure Land? Ngài Diêm Vương có qua cái phương cực lạc được không? Anytime he wishes. Lúc nào đi cũng được. Why is that? Tại sao như vậy? Because King Yama is actually a bodhisattva. Tại vì Ngài Diêm Vương á, là một cái vị Bồ Tát. He's a very, very good person. Người rất là tốt. Yeah, go on. Vậy Ngài ở bậc mấy thầy? Hả? Ngài là Bồ Tát bậc mấy vậy thầy? What level is this bodhisattva? Very good level. I am very impressed by King Yama. Thầy nói là trình độ nào? Thầy nói Diêm Vương, thầy phục Diêm Vương, thầy thích Diêm Vương. I love King Yama. He treats our people very well. Tại vì Diêm Vương đối xử với Phật tử chùa mình rất là tử tế. Okay? Yeah. So I believe he goes there and he's very high level. Thầy tin là trình độ rất là cao. Okay? At his level, he can go to the Pure Land as he wishes. He doesn't need any help. Trình độ Ngài Diêm Vương á, có thể qua Tây phương cực lạc, muốn là qua chứ không cần đợi giúp đỡ gì hết. So far, so good. We need help because we don't have enough blessings. Lý do cái vị mà cần giúp đỡ, tại cái vị không đủ phước. That's why you need help. Okay? These enlightened beings, they are incredibly blessed. So they can go anywhere they please. Ngược lại Bồ Tát đó, họ có phước nhiều dễ sợ, họ đi đâu cũng được hết, muốn đi đâu đi đó thôi. So far so good. All right. Time is one question in black here. Yes. Derek has a question. Derek has a question from the boonies in Canada. He asks if is greed same as ambition? I'm sorry? Is greed same as ambition? Is greed the same as ambition? Is it about him or about King Yama? I think it's about tham him. với là cái mong mưu cầu nó khác nhau chỗ nào? Yeah? Is that for him? He didn't answer, but knowing him, it's probably his question for him. So, greed, is it different from ambition? No, it isn't. It's the easy answer. Ambition is just a form of greed. That's all. Tham muốn nó khác, cái lòng tham gì, chứng là tham. Is also greed. Ambition is a form of greed. It's a more intense form of greed. Okay, more focused and intense form of greed. Mong mỏi, tham muốn đó là nó mạnh hơn cái lòng tham thường thôi. Okay, and you create greed karma,ซึ่งtạo những cái nghiệp về cái lòng tham. Okay. All right. Anyone else? Anything else? Ai thắc mắc gì không? If not, then we will have a great transference. Bây giờ chúng ta cử hành cái lễ đại hồi hướng. Okay. Where
Pomhyun Sunim is will be asked. You have the chance to watch the Pomhyun Sunim run around. Có cơ hội để quý vị quan sát thầy Đại Hằng này chạy bộ. We haven't done the great transference yet in Korea, right? Pomhyun Sunim. We did, but he wasn't there. He was there, but now he's too old to run. All right, so let's stand up and do the great transference. Mời quý vị đứng dậy, làm cái đại hồi hướng.